Trước đây, mỗi biên dạng ép cong gần như là một bài toán rất khó. Cong nhiều chiều, cong phức tạp, đồng nghĩa với khó ép, khó đều và rủi ro bong phông sau thời gian sử dụng. Nhưng với SMBL 3000P, cách tiếp cận đã khác. Nhờ cơ chế hút chân không, phôi được ôm sát theo toàn bộ biên dạng cong, không phân biệt cong đơn, cong kép hay bề mặt có hình dạng phức tạp. Nhiệt tập trung trực tiếp vào đường keo, giúp keo khô nhanh, bám sâu và đồng đều trên mọi hình dạng bề mặt. Chính vì vậy, một máy có thể xử lý nhiều biên dạng cong khác nhau, mới ép được nhiều biên dạng cong phức tạp, nên những sản phẩm như vỏ loa âm thanh có thể sản xuất ổn định bằng máy này. Cong nhiều chiều yêu cầu thẩm mỹ cao, nhưng veneer vẫn ôm sát và liền bề mặt. Vì vậy sản phẩm cong phức tạp như vỏ loa âm thanh, cửa gỗ chính là ứng dụng rất rõ của công nghệ ép này.